Rớt cấp. Càng nhận bản vận. Tôi, người sở hữu địa sát thần thông, trọng sinh thành chủ nhân tứ hợp viện. Chỉ vì cha mẹ bị tác động vật lý, lại thêm em gái bị làm nhục rồi chọn cách nghĩ quẩn nơi vách đá. Ngay cả sản nghiệp tổ tiên cũng bị đám cầm thú tứ hợp viện chiếm đoạt. Sau khi nhận được tin tức, tôi lập tức trở về tứ hợp viện trong đêm để đòi lại công bằng cho cha mẹ và em gái. Nhưng lại bị ngốc trụ dẫn người tới đánh đập dã man. Thằng danh con này, dám làm loạn với ông đây à? Lão tử không xử lý cho mày đăng xuất thì không xong đâu. Còn dám láo với ngốc trụ này sao? Ông đây đang ngứa mắt đây. Nhìn cái gì, cho mày nhìn này. La Tu bị đánh đến mức ý thức mờ nhạt, thất thoáng nghe thấy đám cầm thú kia nói lời mỉa mai. Đánh hay lắm, cứ đánh mạnh vào, thằng danh này đáng đời lắm. Cái loại xúc sinh này dù có bị tác động cho bay màu cũng không ngoan. Chỉ tiếc cho năm gian nhà lớn ở hậu cháo phòng kia. Nhà họ La thế là tuyệt hộ rồi. Nhất đại gia chết miệng nhìn cảnh này. Sợ ngốc trụ gây ra chuyện khiến người ta ra đi thì mất phiếu ăn dài hạn. Thế là lên tiếng khuyên can, trụ tử. Thôi được rồi, cảnh cáo một chút là được rồi. Đừng để xảy ra chuyện ra đi thật. Nhất đại gia còn chưa nói xong, Tần Hoài Như bên cạnh đã hả hê nói với Nhất đại gia. Ông đừng có cản. Cái loại phá hoại thanh danh khu viện này, phải để anh trụ dạy dỗ một bài học. La Tu nghe thấy những lời châm chọc đó, trong lòng bùng lên ngọn lửa giận dữ, thầm thề rằng mình không thể đăng xuất được. Ta phải báo thù, ta muốn bọn chúng phải nợ si dâu trả bằng si dâu. Ngay lúc ngốc trụ chuẩn bị kết thúc mạng sống của La Tu nghiêng đầu né tránh, tay phải chộp lấy hạ bộ của hắn. Nhỏ vô đi, đứa nào muốn tiện ta đi. Lão tử sẽ phế thằng đó trước. Nói xong, già trẻ trong viện nhìn La Tu, trong lòng vô cùng sợ hãi. Cả sân viện im phăng phắc, chỉ có các trưởng bối trong viện vì nể mặt mũi, giận dữ mắng nhiếc. Phản rồi, đúng là phản trời rồi. Thằng xúc sinh đáng xử lý kia, mày dám đụng vào trụ tử nhà ta sao? Sao ông trời không giáng xét xuống đánh cho mày bay màu đi? Cái thứ tuyệt hộ này, đáng đời nhà mày bị tuyệt hộ. Hứa Đại Mậu thấy hai vị trưởng bối lên tiếng, liền phụ họa theo. Nhất đại gia, ông thấy chưa? Đó, tôi đã nói gì rồi mà. Thằng này đúng là một tai họa. Dám dùng dụng cụ trong viện. À không, dùng móng vuốt. Không tống nó đi ăn kẹo đồng, thì sau này khu viện chúng ta làm sao yên ổn được. Nghe Hứa Đại Mậu nói vậy, Nhất đại gia liền dặn dò giả Đông Húc, chạy mau đến đồn công an đi. Mời đồng chí Trương công an đến đây. Ta phải khiến thằng danh này ngồi tù một công. Không lâu sau, giả Đông Húc dẫn Trương công an đến hiện trường. Có chuyện gì vậy? Đồng chí Trương, cuối cùng ông cũng đến rồi. Thằng này trộm gà mái già nhà Hứa Đại Mậu, tang chứng vật chứng rành mà không nhận lỗi, ngược lại còn hung hăng hành hung người khác. Ông nhìn hắn xem, đánh công nhân ưu tú của nhà máy chúng ta, đồng chí Hạp ra nông nỗi này, em rằng sẽ bị tàn phế mất. Trương công an nhìn ngốc trụ đang nằm dưới đất, hai tay ôm chặt vùng hạ bộ si dâu tuôn xối xả, phát ra tiếng gào thét như bị chọc tiết. Không để La Tu kịp giải thích, ông ta liền nói, tính chất việc này quá nghiêm trọng, phải trừng trị nghiêm khắc. Còng tay mang đi. Đầu óc La Tu mụ mị, dần chìm vào hôn mê. Trong cơn tuyệt vọng, những nắm đấm của ngốc trụ và bộ mặt lạnh lùng của đám cầm thú, hận thù là niềm tin duy nhất chống đỡ cho anh. Ta phải báo thù, ta vẫn chưa thể đăng xuất. Đinh, phát hiện ký chủ có ý chí sinh tồn mạnh mẽ, tính mạng đang nguy kịch, tự động ràng buộc hệ thống địa sát thần thông. Địa sát thần thông bao gồm điều cần, phân thân, bản vận và 72 loại thần thông khác. Ký chủ có thể thông qua việc thu thập sát khí, tử khí, oán khí cùng các loại năng lượng khác để kích hoạt thần thông ngẫu nhiên, cũng có thể chữa lành vết thương. Hệ thống đã kích hoạt, ký chủ có thể nhắm mắt cảm nhận năng lượng xung quanh. Chúc mừng ký chủ kích hoạt thần thông điều cầm. Nếu thế đạo này đã không cho ta con đường sống, vậy thì ta sẽ tự mình tìm ra một con đường. La Tu, ra đây, đổi cho mày một chỗ tốt hơn. Sau đó, Trương công an áp giải La Tu đi qua hành lang u tối, rồi một chân đá anh vào một phòng giam khác. Thằng mới đến này không biết chào hỏi à, lại thêm một đứa lì lợm sao? Đúng là một kẻ cứng đầu. Anh em, dạy cho nó một bài học đi. Đối mặt với sự khiêu khích của tên mặt sẹo, La Tu không hề kháng cự, bởi vì lúc này sống sót mới là điều quan trọng nhất. Vài phút sau, tên mặt sẹo đánh đến mệt lử, nhổ một bãi nước bọt vào người La Tu. Thật mất hứng, lát nữa ra ngoài giải lao. Lát nữa ngoan ngoãn đừng đò chắn gió cho lão tử. Nghe rõ chưa? La Tu vẫn không phản ứng, chỉ nở một nụ cười lạnh lùng.
Ngay sau đó, trong mắt lóe lên một tia sáng. Lũ quạ ngoài cửa sổ lập tức hành động. Lát nữa không một đứa nào trong các người thoát được đâu. Đến giờ giải lao rồi. La Tu đi phía trước ba người tên mặt sẹo. Tên mặt sẹo với ý đồ xấu xa, thỉnh thoảng lại đẩy La Tu một cái, hoặc đá anh một cái. Ngay lúc này, một tiếng kêu xé lòng xé tỏa không gian đột nhiên vang dội từ trên không. Tất cả mọi người theo bản năng ngẩng đầu lên, chỉ thấy bầu trời vốn đang trống trải, không biết từ lúc nào đã bị một đám mây đen di động bao phủ. Có nhiều chim quá. Mau nhìn lên trên kìa. Mẹ kiếp, cái quái gì thế này? Lũ quạ to quá. Mau mau, nhặt đá ném chúng xuống. Tối nay có thêm món ăn rồi, muốn ăn thêm thì xem các người còn mạng mà ăn không. La Tu nói xong, đôi mắt hiện lên những phù văn kỳ lạ. Hàng trăm con chim lao xuống như những quả bom cảm tử, bao vây lấy tên mặt sẹo. À, cái gì thế này? Sao sức mạnh của chúng lớn vậy? Đau quá, lũ súc sinh này dám hổ tao. Cút ra. Sắp đang xuất đến nơi rồi, cứu mạng với. Nhìn cảnh tượng kinh hoàng đó, và tên mặt sẹo đã ngã xuống. La Tu nở một nụ cười mãn nguyện. Ngay lúc đó, một luồng năng lượng đậm đặc gấp trăm lần trước kia hòa lẫn với oán nhiệt ngút trời của tên mặt sẹo trước khi ra đi, cùng bạo tràn vào cơ thể La Tu. Nhờ thu được lượng lớn năng lượng, sắp sửa mở khóa thần thông tiếp theo, phân thân. Xin hãy tiếp tục cố gắng. Hóa ra làm vậy có thể thu được nhiều năng lượng đến thế. Vậy thì, những người hàng xóm tốt bụng của ta, đến lượt các người rồi đó. Phòng thẩm vấn. Trương công an đang hỏi về chuyện vừa xảy ra. Tên mặt sẹo đằng xuất thì không có gì lạ, nhưng cách ra đi này thật quái dị. Nói đi, lúc đó rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Sắp đằng xuất rồi. Cứu mạng. Tôi không biết, còn anh? Đã thấy gì rồi? Là báo ứng. Đại ca mặt sẹo đã giấm nát đầu con quạ, làm bay màu cả tổ chim non. Chắc chắn là chúng đến báo thù đấy. Bớt nói nhảm mấy chuyện thần thánh ma quỷ đi, nói tiếng người xem nào. Chẳng phải bảo các anh chăm sóc La Tu thật tốt sao? Anh ta đang làm gì? Anh ta cứ đứng đó cúi đầu, không nhúc nhích gì cả. Đúng, không hề chạm vào anh ta. Lũ chim đó dường như không nhìn thấy anh ta vậy. Ta đang hỏi các anh làm sao để lũ chim đó. Người không bị chạm vào thì nhiều lắm. Lúc đó trên sân tập có 10 mấy người, mà chỉ có 3 thằng vô dụng các anh. Bị thê thảm thế này. Nhìn hai kẻ đã sợ đến ngây dại. Trương công an không còn tâm trí đâu mà hỏi. Ai bảo mình đã nhận chút lợi ích của Nhất đại gia chứ. Giờ thì hay rồi, thám bát bỏ mâm. Chỉ còn cách tìm phương án khác thôi. Người đâu, đưa hai tên phế vật này đi. Ngốc trụ đôi mắt vô hồn nhìn lên trần nhà. Cô em gái Hà Vũ Thủy đang gọt táo. Nhất đại gia đứng ở cuối rừng thở dài một tiếng. Vũ Thủy, trụ tử, lần này coi như nhà họ Hà đã bị tuyệt hộ rồi. Thưa bác, sau này anh cháu còn có thể về nhà bếp cầm chảo được không? Bác sĩ nói rồi, sau này ngay cả đi vệ sinh cũng khó khăn, chứ đừng nói đến việc cầm cái chảo sắt nặng mấy chục cân đó. Bây giờ nó còn chẳng bằng một kẻ phế nhân. Vậy còn tiền học phí của cháu thì sao? Tiền sinh hoạt tháng nay anh ấy vẫn chưa đưa cho cháu. Anh ấy ngã xuống rồi cháu biết dựa vào ai? Mỗi người một số phận. Ta cũng chẳng có dư lương thực để nuôi một kẻ phế vật. Nếu nó đã không thể lo hậu sự cho ta sau này, thì ta cũng không cần phải lãng phí thời gian với nó nữa. Nói xong, Nhất đại gia nhanh chóng rời khỏi bệnh viện, sau đó trở về tứ hợp viện triệu tập đại hội chia chác. Chuyện La Tu hành hung đã có bằng chứng rành rành. Số tiền 4.000 tệ cùng nhà cửa mà hắn để lại đều là tang vật dính xi dâu. Nếu cứ để đó, danh hiệu viện tiên tiến hàng năm của chúng ta sẽ mất. Không thể để tên này làm ông ấy danh tiếng khu viện chúng ta. Cho nên tôi đã bàn bạc với Nhị đại gia và Tam đại gia. Sau khi bồi thường tiền thuốc men cho ngốc trụ, số tiền còn lại sẽ chia đều cho mỗi nhà, coi như là để trừ tà. Ôi chao, mỗi nhà được chia mấy chục tệ cơ đấy. Lốc xe đạp của tôi đang dầu dĩ vì không có tiền thay đây. Mấy chục tệ gì chứ, tôi thấy ít nhất cũng phải 100. Nhất đại gia lần này cuối cùng cũng làm được việc ra hồn người. Mọi người im lặng một chút. Chia tiền là phúc lợi, nhưng chuyện nhà cửa thì phải có quy tắc. 5 gian nhà ở hậu cháu phòng đó. Với tư cách là Nhị đại gia, tôi phải đứng ra chịu trách nhiệm. Tôi sẽ vất vả một chút, lấy gian rộng nhất để làm việc công. Mọi người không có ý kiến gì chứ? Ông Lưu này, làm việc công ở đâu mà chẳng được. Thằng cả giải thành nhà tôi sắp kết hôn rồi, mà vẫn chưa có nhà mới. Gian nhà ở vị trí hẻo lánh nhất đó. Tôi sẽ mua theo giá thị trường để đóng góp vào quỹ chung của viện. Như vậy mới gọi là công tư phân minh. Nói láo.
Các người ăn thịt mà ngay cả một miếng canh cũng không để lại sao? Để lão bà tử này giữ lại một ít. Dịch Trung Hải, đồ tuyệt hộ nhà ông. Ông thử sờ lên lương tâm mình mà nói xem, lúc trước khi Đông Húc bái ông làm sư phụ, chẳng phải ông đã hứa sẽ chăm sóc gia đình chúng tôi sao? Bây giờ nhà họ La trống không, ông lại muốn đem đi bán lấy tiền. Chị dâu à, đó là quỹ chung của toàn viện. Ta nhổ vào, Đông Húc một tháng kiếm được bao nhiêu tiền chứ? Thằng Bồng Cảnh thì đang tuổi ăn tuổi lớn. Cả nhà 5 người chúng tôi chen chúc trong một căn phòng. Ông làm thế này là muốn dồn chúng tôi vào đường cùng để đăng xuất à? Ông thượng ơi! Ông mất sớm quá. Ông mau về mà xem này. Người anh em của ông đang muốn đuổi chúng tôi đi rồi. Thôi đi, cái cỏ cái gì? Nhà họ Giả đúng là khó khăn thật. Thế này đi, 2 gian phòng phía Tây cho nhà họ Giả mượn để ở. Là cho mượn, đợi khi Đông Húc tăng lương rồi tính sau. Như thế mới giống tiếng người chứ. Nhất đại gia, vậy thì tôi sẽ trực tiếp dọn đồ đạc vào luôn nhé. Được rồi, giải tán thôi. Sau khi cuộc họp kết thúc, mọi người tràn vào như nước lũ. Phía sau, Hứa Đại Mậu càng là kẻ dẫn đầu. Chẳng mấy chốc, nhà họ La đã bị bọn họ chia chắc sạch sẽ. Ai nấy đều ôm chiến lợi phẩm hớn hở trở về. Chỉ có Nhất đại gia đứng giữa sân viện. Pháp không trách đám đông. La Tu à, cả cái viện này đều đã lấy đồ của mày. Ta xem mày về rồi thì tìm ai mà tính sổ đây. Mày có giỏi thì đi mà tính sổ với cả cái viện này đi. Một chút cũng chẳng còn. Rất tốt, nếu đã lấy rồi thì dùng mạng ra mà trả đi. Buổi báo thù sẽ bắt đầu từ tối nay. Đinh, chúc mừng ký chủ mở khóa thần thông phân thân. Lưu ý, khoảng cách hiệu quả của phân thân là 300 m. Thời gian duy trì là 1 giờ. Sau khi nghe hệ thống giới thiệu xong, ngay sau đó La Tu kết ẩn, tạo ra phân thân. Tốt lắm, những người hàng xóm của ta tới đây. Nói xong, La Tu sử dụng thần thông để hành động. Hứa Đại Mậu đang cầm số tiền bẩn định chạy ra ngoài ăn chơi, lập tức ra lệnh cho phân thân cầm gậy gỗ tiến tới chặn đường, khiến Hứa Đại Mậu sợ đến mức đứng hình. Đại thanh kêu lên, La huynh, có phải là cậu không? La Tu không đáp lại, mà từng bước tiến về phía trước. Mày vượt ngục rồi sao? Hứa Đại Mậu, mày đã chia nhà của tao, cướp tiền của tao, tối nay hãy để lại chút gì đó đi. Ông nội La, tôi sai rồi. Đều là do Dịch Trung Hải cả. Chính lão ta đã bày ra cái ý kiến này. Lão ta bảo cha mẹ mày ra đi là đúng lúc lắm. Tuyệt hộ rồi thì nhà cửa sẽ là của chung. Hừ, mày cũng chẳng phải thứ tốt lành gì. Nói xong, La Tu vung gậy gỗ dạy cho Hứa Đại Mậu một bài học. Một chân trực tiếp phế luôn bản lĩnh đàn ông của Hứa Đại Mậu. Hứa Đại Mậu đau đớn đến mức ngất xỉu. Tiếng la hét thảm thiết đã thu hút vài đồng chí công an đang tuần tra gần đó. Nhưng khi công an đến hiện trường thì chỉ thấy một cây gậy gỗ dính đầy xi dâu cùng Hứa Đại Mậu đang nằm co giật vì ngất xỉu. Nhìn khung cảnh thê lương này, đồng chí công an cảm thán, ra tay thật tàn độc. Cả 3 chân đều phế sạch rồi, thật là quái đản. Đưa đến bệnh viện đi, xem xung quanh có manh mối gì không. Nói xong, vài đồng chí công an tìm kiếm khắp nơi nhưng không phát hiện được gì. Vô vọng, chỉ đánh tạm thời kết luận vụ này là một vụ hành hung ác ý. Nhưng không ai biết rằng ta đã thông qua địa sát thần thông để dùng phân thân gây án. Vài giờ sau, Trương công an dẫn đội đến Tứ Hợp viện điều tra tình hình. Ông Dịch, là tôi, Trương công an đây. Mở cửa, mau mở cửa ra. Nghe thấy tiếng Trương công an gõ cửa, Nhất đại gia là người đầu tiên bị đánh thức. Trong lòng thầm cảm thấy có chuyện chẳng lành. 14-5 giờ sáng thế này, đồn công an đến làm gì chứ? Chẳng lẽ thằng danh con nhà họ La đã vượt ngục rồi sao? Nghĩ đến đây, Nhất đại gia lập tức chạy ra mở cửa. Đồng chí Trương, đã xảy ra chuyện gì vậy? Ông Dịch này, Hứa Đại Mậu gặp chuyện rồi. Đang ở trong bệnh viện, hiện tại hung thủ đang bỏ trốn. Khu viện của các ông cần phải tăng cường cảnh giác. Cái gì? Thưa cán bộ, Hứa Đại Mậu đã xảy ra chuyện gì? Nhận định ban đầu là gặp phải cướp, bị tấn công ở đầu ngõ. Cả 3 chân đều phế rồi, có khả năng sẽ bị tàn phế suốt đời. Nghe vậy, mẹ Hứa ngã quỵ xuống đất khóc lóc thảm thiết. Nhìn mẹ Hứa đang gào khóc dưới đất, Trương công an nói với Nhất đại gia, hãy trấn an cảm xúc của bà ấy, rồi đưa bà ấy đến bệnh viện thăm người bị thương đi. Sau đó, mọi người cùng đưa mẹ Hứa đến bệnh viện. Tại sao chứ? Tôi là người nhà bệnh nhân. Đại Mậu nhà tôi giờ thế nào rồi? Nó không được gặp chuyện gì đâu đấy. Mạng sống thì giữ được rồi, nhưng 2 chân bị gãy nát. Còn khả năng duy trì nói giống thì chúng tôi đã cố hết sức. Nghe bác sĩ nói xong, mẹ Hứa gào khóc nức nở. Ngốc trụ đứng bên cạnh lại hả hê nói, dì Hứa à, dì đừng khóc nữa. Đại Mậu thế này gọi là bị thương nhẹ thôi. Nó chỉ là thiếu mất một cái xương, phế một cái chân thôi mà. Sau này cũng giống tôi thôi. 2 anh em chúng tôi trong phòng bệnh này làm thành một cặp song sát tuyệt hộ. Hi hi, ngốc trụ, lúc này rồi còn làm loạn cái gì nữa? Ngay lúc này, Vương chủ nhiệm của khu cùng với Trương công an cũng đã đến bệnh viện. Mọi người đừng hoảng sợ. Tình hình chúng tôi đã nắm rõ. Tính chất của vụ việc này vô cùng nghiêm trọng. Các đồng chí công an đang dốc toàn lực điều tra.
Tin rằng rất nhanh thôi mọi chuyện sẽ sáng tỏ. Vương chủ nhiệm nói đúng. Chứng cứ tại hiện trường rất ít. Ông Dịch, các ông hãy nhớ lại thật kỹ xem, gần đây đại mậu có kết oán với ai không? Nghe đến đây, mẹ Hứa đột nhiên trừng mắt nhìn chằm chằm Dịch Trung Hải. Dịch Trung Hải, tất cả là tại ông. Bình thường ông luôn miệng nói đạo đức nhân nghĩa, nhưng sau lưng lại ăn bánh bao xi dâu của nhà họ La. Bây giờ con trai tôi thành thái giám rồi. Ông đang vui mừng lắm đúng không? Nếu không bắt được hung thủ, tôi sẽ đến đầu giường nhà ông mà nghĩ quẩn. Tôi có thành ma cũng phải tiễn ông đi, đồ ngụy quân tử. Mẹ đại mậu, tâm trạng của bà chúng tôi thấu hiểu. Bắt không có chứng cứ thì không được nói bừa. Còn về chuyện nhà họ La, đã được kết luận là tai nạn rồi. La Tu cũng đã nhận được hình phạt thích đáng. Các người phải tin tưởng vào công an, tin tưởng vào tổ chức. Nói xong, Trương Công An lập tức trở về nhà giam để xử lý La Tu. Phế bỏ hắn rồi bắt thằng nhóc tuyệt hộ này ký tên vào bản nhận tội. Xong rồi tống hắn đi vùng Tây Bắc mà hút gió. Sau đó, cửa phòng giam nhốt La Tu được mở ra. Thằng danh, khôn hồn một chút, tự mình ẩn dấu vân tay đi. Ông đây sẽ cho mày bớt phải chịu khổ. Nếu không thì sao? Con dám cãi lại à? Xin tha mạng, là Trương Công An bảo chúng tôi tới đây. Cút, bảo thằng họ Trương đến đây. Sau đó, tiếng la hét thảm thiết đã thu hút Trương Công An đến. Trương Công An nhìn thấy cảnh tượng này, trong lòng vô cùng kinh ngạc, thầm nghĩ, chuyện này rốt cuộc là thế nào? Cán bộ Trương, phiền ông lôi hai cái thứ rác rưởi này ra ngoài. Ngoài ra, đổi cho ta một phòng giam nào yên tĩnh một chút. Hừ, thằng nhóc này, mày phản rồi sao? Làm người ta bị thương mà còn dám đưa ra điều kiện à? Người đâu, lôi nó ra ngoài cho ta. Hôm nay lão tử không đánh cho mày ra bã thì coi như mày ăn ở sạch sẽ đấy. Đứng lại, cán bộ Trương, ông chắc chắn muốn ra tay ở đây chứ? Có vài chuyện nói ra ở đây, em là ông sẽ khó mà kết thúc được đâu. Được lắm, để ta xem mày còn giờ được trò gì. Mang đi, tống vào phòng thẩm vấn. Lão tử sẽ đích thân tiếp đãi nó. Sau đó tôi bị đưa đến phòng thẩm vấn. Trương Công An trực tiếp thẩm vấn một mình. Thằng nhóc, có gì thì nói mau. Nếu không nói ra được lý do thì lão tử sẽ tiễn mày vào nhà xác nằm đấy. Trương Hạo, lớp 3 đến 2 trường tiểu học Hồng Tinh. Trương Công An nghe thấy cái tên này, tim bỗng đập thót một cái. Thằng nhóc này sao lại biết tên con trai mình? Chẳng lẽ bên ngoài hắn có người tiếp ứng? Trời lạnh thế này, băng trên sông Hộ Thành dường như đã nứt rồi. Con trai ông đang nhảy nhót vui vẻ trên mặt băng kìa. Mày nói láo. Mày bị nhốt ở đây thì làm sao biết được chuyện bên ngoài? Cảnh cáo mày, dám đụng đến con trai tao là tao xử lý cả nhà mày đấy. Cán bộ Trương, kẻ đứng sau ông muốn chiếm đoạt gia sản nhà họ La của ta, nhưng ông lại lấy chuyện tuyệt hộ của mình ra làm tiền cược. Có đáng không? Mặt băng đó đã nứt rồi. Ông cứ chậm trễ một giây thì con trai ông lại tiến gần Diêm Vương thêm một bước đấy. Nghe đến đây, Trương Công An không dám đánh cược. Ông ta đen mặt nói, người đâu, ném hắn vào ngục tối. Khi không có lệnh của ta, không ai được phép thả hắn ra. Để ta xem mày còn giả thần giả quỷ được đến bao giờ. Sau đó, tôi bị tống vào ngục tối để dạy cho Trương Công An một bài học. Tôi lập tức sử dụng điều cầm điều khiển lũ quạ bay về phía con trai của Trương Công An. Lúc này, con trai của Trương Công An là Trương Hạo đang cùng bồng đang bắt nạt một cô bé. Con bé lượm về trai kia. Mau giao đồng tiền xu mày vừa nhận được ra đây. Nghe thấy không, anh bổng cảnh bảo mày giao ra đấy. Thứ đó mà mày cũng xứng được cầm sao? Không đưa, là tôi nhặt được, tại sao phải đưa cho các anh? Không đưa thì mày cút ra đằng kia mà đứng, để xem con rùa dưới sông có muốn lấy đồng xu rách của mày không. Đi mau, ra đứng giữa mặt băng kia. Không đi bọn tao sẽ tác động vật lý mày ngay lập tức. Bố tao làm ở đồn công an đấy. Không chỉ đánh mày, mà còn đánh luôn cả ông bố nghèo kiết xác của mày nữa. Nghe vậy, cô bé sợ hãi khóc nấc lên. Bị bổng cảnh và Trương Hạo ép từng bước tiến về phía bờ sông. Ngay khi cô bé bị dồn vào đường cùng, hai con quạ hung dữ đồng thời lao thẳng vào hai đứa trẻ. Cả hai lập tức rơi xuống sông. Cứu mạng với. Cứu mạng với. Lúc này, ta đang ngồi trong phòng giam nhắm mắt cảm nhận tất cả. Đúng như dự đoán, từ trong văn phòng của Trương Công An vang lên một tiếng gào thét. Đội trưởng Trương, xảy ra chuyện rồi. Hạo Hạo bị rơi xuống hố băng sông Hộ Thành, sắp hết hơi rồi. Hiện đang được đưa đến bệnh viện để cấp cứu. Nghe lời cấp rồi nói, Trương Công An giật mình kinh hãi, trong đầu hiện lên lời nói trước đó của La Tu về việc trời lạnh thế này. Băng trên sông Hộ Thành dường như đã nứt rồi. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Chuẩn bị xe, mau chuẩn bị xe. Nói xong, Trương Công An không kịp suy nghĩ nhiều, lập tức lao thẳng đến bệnh viện. Đến bệnh viện, Trương Công An vội vàng hỏi y tá ơi, con trai tôi là Trương Hạo, đứa trẻ bị rơi xuống sông ấy. Hiện tại nó đang ở đâu? Ở phía phòng cấp cứu kia kìa. Theo sự chỉ dẫn của y tá, Trương Công An đi đến cửa phòng cấp cứu. Hạo của tôi, người nhà bệnh nhân, xin hãy giữ bình tĩnh. Thằng bé bị đuối nước thời gian không hề ngắn, nước lạnh tràn vào phổi.
Hiện tại các chỉ số sinh tồn rất không ổn định. Quan trọng nhất là não bộ bị thiếu oxy nghiêm trọng. Chúng tôi đang dốc sức cứu chữa. Xin ông hãy bình tĩnh, đừng làm ảnh hưởng đến công việc của chúng tôi. Bác sĩ, cầu xin ông nhất định phải cứu sống con trai tôi. Nó còn nhỏ, nó không thể có chuyện gì được. Chúng tôi sẽ cố gắng hết sức, hãy tin tưởng chúng tôi, nghe lời bác sĩ nói. Trương Công An vô lực ngồi gục xuống băng ghế dài ở hành lang. Lúc này trong tứ hợp viện, Giả Trương Thị nghe được tin tức, ngồi bệt xuống đất gào khóc thảm thiết. Ôi trời ơi ông già ơi, đích tôn bổng cảnh của chúng ta rơi xuống hố băng rồi. Nếu nó không còn thì tôi cũng không sống nổi nữa. Kẻ nào mà thất đức, lòng dạ đen tối như vậy, hãm hại bổng cảnh nhà tôi cơ chứ. Chắc chắn là do cái thằng ôn con Trương Hạo kia dạy hư rồi. Đi, đến bệnh viện. Sau đó, mọi người đến bệnh viện, thấy Trương Công An ở trước phòng cấp cứu. Không thèm phân bua gì mà lao tới mắng chửi. Trương Công An, cái đồ đáng bị ngàn đao chém kia. Thằng nhãi danh nhà ông dạy hư bổng cảnh nhà tôi. Trả cháu nội lại cho tôi, cút đi. Mụ già điên này, còn dám gây sự nữa. Có tin tôi lập tức nhốt mụ vào nhà lao không? Cho mụ ăn cơm tù. Đánh người rồi, cán bộ công an đánh người già rồi. Trời đất không có công lý mà. Ông già ơi ông mau về mà xem này. Nhà họ Giả chúng ta bị người ta ức hiếp đến chết rồi. Ngay lúc mọi người đang ồn ào không dứt, cửa phòng cấp cứu đột ngột mở ra, yêu cầu các người nhà giữ im lặng. Đây là bệnh viện, chứ không phải cái chợ. Bác sĩ, con trai tôi thế nào rồi? Bác sĩ, cháu nội tôi đâu? Tính mạng của hai đứa trẻ đã giữ được rồi, nhưng thời gian đuối nước quá lâu, não bộ thiếu oxy trầm trọng. Dù có tỉnh lại, xác suất cao cũng là một kẻ ngốc đến lời cũng không biết nói. Người nhà nén đau thương đi, nghe lời bác sĩ nói. Trương Công An như bị sét đánh ngang tai, ngã quỵ xuống đất. Giả Trương Thị, mụ ta phát ra một tiếng hét chói tai không giống tiếng người. Không, bổng cảnh của tôi sẽ không sao đâu. Các người nói láo hết. Mụ nhổ vào, cháu tôi, người nhà xin hãy bình tĩnh. Đây là bệnh viện. Lúc này ta đang sử dụng thần thông điều cầm. Nhìn bọn họ sụp đổ, trong lòng thật hả dạ. Chẳng lẽ cứ để bọn chúng mất đi như vậy thì hời quá. Cái giá phải trả thực sự chưa bao giờ là kết thúc tất cả, mà là trơ mắt nhìn người mình quan tâm nhất từng bước rơi xuống vực thẳm. Đây mới là sự trừng phạt tàn độc và dài đằng đẵng nhất. Giả Đông Húc bị tách lẻ rồi, tối nay ta sẽ đích thân đi tìm hắn. La Tu, là mày, sao mày lại ở đây? Mày dám vượt ngục sao? Giả Đông Húc, đã đến lúc đi gặp cha mày rồi. Rất nhanh, tin tức Giả Đông Húc gặp nạn truyền đến bệnh viện. Đội trưởng Trương, xảy ra chuyện rồi, Giả Đông Húc mất ở trong ngõ rồi. Người đã không còn ra hình thù gì nữa. Nghe thấy tin này, mọi người mặt mày kinh hãi. Giả Trương Thị càng không chịu nổi đả kích này, ngất xỉu ngay tại chỗ. Tần Hoài Như thấy vậy lo lắng hét lớn, mẹ ơi. Tuy nhiên ngay lúc này, Hứa Đại Mậu đột nhiên tỉnh lại và vô cùng hoảng sợ hét tên La Tu. Hắn về rồi. Hắn từ địa ngục bò lên rồi. Nghe vậy, Trương Công An lập tức chạy đến giường bệnh. Ai về rồi? La Tu, là La Tu. Toàn thân hắn đầy xi râu, trong bóng tối toàn là quạ đen. Hắn không phải là người, hắn là ma. Lúc hắn đánh gãy chân tôi, vẫn còn cười. Hắn đang cười, tất cả chúng ta đều phải mất thôi. Nói bậy, La Tu bị tôi canh giữ 24 giờ trong trại tạm giam. Chẳng lẽ hắn có thể phân thân sao? Đó chính là ma. Hắn muốn đòi mạng. Chúng ta đã chia chắc nhà của họ La. Hắn muốn chúng ta lấy mạng ra mà trả. Đồng chí Hứa Đại Mậu, xin anh hãy bình tĩnh. Mọi người, tôi có thể lấy uy tín của đồn cảnh sát ra đảm bảo. La Tu vẫn đang bị giam, tuyệt đối không có chuyện. Có lẽ tôi thấy hắn bị dọa đến phát điên rồi, nên mới ở đây tung tin gây hoang mang. Nhưng nếu không phải La Tu, vậy Giả Đông Húc mất như thế nào? Vụ án chúng tôi sẽ điều tra, nhưng trước khi có bằng chứng, ai dám nói nhăng nói cuội, gây ra hoảng loạn, sẽ bị xử lý vì tội cản trở công vụ. Tất cả lui ra hành lang cho tôi. Lập tức, nghe vậy mọi người đều lui ra ngoài. Ngay lúc này, mụ già Giả Trương Thị đang ngất xỉu bỗng tỉnh lại, nghĩ đến con trai mình đã mất. Cháu nội cũng biến thành người gỗ. Giả Trương Thị tâm không cam lòng lao về phía Nhất Đại gia, mở miệng đòi tiền của nhà họ La. Số tiền và căn nhà đó đều phải thu hồi lại. Đó là tiền đền mạng của con trai và cháu trai tôi. Tất cả phải bồi thường cho nhà họ Giả chúng tôi. Dựa vào cái gì chứ? Phương án phân chia đó là do đại hội cả viện quyết định. Giấy trắng mực đen viết rõ ràng rành mạch. Cái gì mà của nhà bà? Bây giờ con trai bà mất như thế nào còn chưa biết. Nhưng con trai tôi lại thực sự bị cái thằng sao chổi đó đánh phế rồi. Tài sản nhà nó, dù thế nào cũng phải bồi thường cho nhà tôi trước. Giả Trương Thị nghe thấy Hứa Phú Quý, cái kẻ vạn tệ này dám tranh giành tiền với mình, lập tức lao thẳng vào Hứa Phú Quý. Thấy mọi người tranh cãi không dứt, Nhất Đại gia trực tiếp hét lớn một tiếng, im miệng hết cho tôi, đừng có ở đây mà làm trò cười cho thiên hạ nữa. Về viện đóng cửa bảo nhau mà họp. Sau đó mọi người trở về tứ hợp viện. Cuộc họp còn chưa bắt đầu, hai người đã bắt đầu đấu khẩu. Ngốc trụ, cái đồ tuyệt hậu không có người nối dõi nhà mày.
Sau này đến cái môi cũng không cầm nổi nữa đâu nhỉ. Đợi đến lúc mày phải đi quét rác đầu đường thì anh đây vẫn đi về các vùng quay chiếu phim, vẫn cứ là ăn ngon mặc đẹp thôi. Hứa Đại Mậu, lão tử dù có phế vẫn mạnh hơn cái thứ sao trộn như mày. Dám mắng con trai tao là đồ tuyệt hộ à? Lão tử đánh chết mày. Theo cái tát của Hứa Phú Quý giáng xuống, trong viện lập tức đại loạn. Mọi người lao vào xâu xé lẫn nhau. Đúng lúc đó Vương chủ nhiệm dẫn người tới can ngăn. Tất cả dừng tay lại cho tôi. Người thì mất rồi, hung thủ chưa bắt được. Mà các người ở đây vì mấy trăm đồng bạc mà cắn xé nhau. Ra cái thể thống gì nữa? Vụ án chưa kết thúc. Ai dám tư lợi tài sản nhà họ La sẽ bị pháp luật trừng trị trực tiếp. Hiện tại hung thủ vẫn nhởn nhơ. Để bảo vệ tính mạng, Ủy ban đường phố phối hợp với đồn cảnh sát đặt ra cho các người 3 quy tắc sắt. Sau đó Vương chủ nhiệm tuyên bố quy tắc cho mọi người. Lúc này ta đang thông qua thần thông điều cầm, nhìn bọn họ và lẩm bẩm, muốn kết thúc sao, còn khuya. Sự che chở và phòng phạm làm rất tốt. Chỉ tiếc là bọn họ đã đánh giá quá cao giới hạn của bản thân. Hứa Đại Mậu phế rồi, khoảnh khắc Trương Hạo biến thành kẻ ngốc, đã trở thành cọng rơm cuối cùng đè nát đội trưởng Trương. Ta vốn tưởng rằng không lâu nữa có thể được ở phòng đơn sang trọng. Không ngờ lúc phó sở trưởng lại báo cáo chuyện này cho lão sở trưởng. Cái gì? Hạo Hạo đuối nước hôn mê sao? Lão sở trưởng sau khi biết tin lập tức quay trở lại sở. Cái đồ ngu xuẩn không có não. Lý Hoài Đức cho mày chút cơm thừa canh cặn mà mày đã dám đi đụng vào La Tu. Bây giờ con trai mày thành kẻ ngốc rồi. Mày vẫn còn ở trong văn phòng uống rượu giải sầu sao? Cha, con sai rồi. Cha phải cứu con. Cứu Hạo Hạo với. Cầm miệng, thật sự tưởng thằng nhãi danh nhà họ La đó là thần tiên sao? Mà có thể tiên đoán như thần vậy, trong nhà có ma mà cũng không biết. Con ma đó, ý cha là họ Lục kia sao? Họ Lục không có lá gan đó đâu. Nếu không phải hôm nay ta kịp quay về thì bộ quân phục này của mày sớm đã bị lột sạch rồi. Đi, đưa thằng nhóc đó đến phòng thẩm vấn số 1. Chuẩn bị sẵn dụng cụ đi, ta phải đích thân hội kiến kẻ nội gián này. Sau đó đội trưởng Trương đến nhà lao đen áp giải ta đi. Thằng nhãi, đứng dậy. Ngày lành của mày hết rồi. Lão sở trưởng muốn đích thân quan tâm mày đây. Ta trực tiếp phớt lờ sự khiêu khích của đội trưởng Trương, đi thẳng theo 2 viên cảnh sát vào phòng thẩm vấn số 1. Trong phòng thẩm vấn, ta bị xích vào ghế sắt. Bên cạnh đặt một bóng đèn sợi đốt 200W, tỏ ra luồng ánh sáng trắng chói mắt và nóng rực. Không biết đã trôi qua bao lâu, mồ hôi đã thấm đẫm áo ta. Ý thức của ta dần trở nên mơ hồ. Thất thoảng ta nghe thấy một giọng nói quen thuộc. Con trai à? Mau chạy đi, con đấu không lại bọn họ đâu. Sống tiếp đi, anh trai cứu em với. Em gái. Chuyện trong nhà cháu ta có nghe nói rồi. Đó là một tai nạn. Ta cũng rất đau lòng. Chỉ cần cháu khai ra đồng bọn bên ngoài, ta sẽ cho cháu một cơ hội để làm lại cuộc đời. Nếu tiếp tục ngoan cố, chỉ có con đường mất mà thôi. Nghe vậy ta chẳng thèm để tâm, bởi vì ta biết lão sở trưởng đang chơi trò tâm lý chiến với ta. Lão sở trưởng thấy ta không chút lay chuyển, lập tức nổi giận. Rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Xương cứng lắm phải không? Lui về nhà lao đen, ngày mai tiếp tục, để xem mày trụ được mấy ngày. Cuối cùng 2 viên cảnh sát đưa ta trở lại nhà lao đen. Thần thông hào cảnh không chỉ phát hiện ra nơi ở của người nhà lão sở trưởng, mà còn nghe thấy âm mưu tiếp theo của lão già đó. Thằng nhóc này không ổn. Một thiếu niên 10 mấy tuổi sao có thể có nghị lực như vậy? Tuyệt đối không thể để cái mầm họa này sống sót. Ý cha là xử lý nó ngay trong lao sao? Ngu xuẩn, nó vừa bị ta đánh xong mà lăn ra mất ngay. Mày không sợ người ta nắm được thóc sao? Theo quy định, người bị giam giữ phải lao động cải tạo. Sáng sớm mai đưa nó đến hầm mỏ sâu nhất ở ngoại ông phía Tây. Cái hầm mỏ than đen đó, ngoại ông phía Tây, xa lắm đấy. Xe của sở chúng ta không cần dùng. Cứ theo quy tắc cũ, dùng dây thừng thô trói lại. Đi bộ áp giải, đi xuyên qua nửa kinh thành này. Ta muốn cho toàn bộ người dân trong thành nhìn thấy đắc tội với chúng ta sẽ có kết cục như thế nào. Trứng thối và rau nát dọc đường, đủ để đánh sụp tinh thần của nó. Cao tay thật, cha đây là chiêu dẫn dàn ra khỏi hang. Nếu sau lưng nó có người thì không thể trơ mắt nhìn nó chịu sự sỉ nhục cực độ này được. Chỉ cần dám lộ diện cướp người, lập tức tác động tại chỗ. Dù không có ai cứu, dưới hầm than khí gaxi bùng nổ. Năm nào mà chẳng có vài tên tội phạm cải tạo mất ở đó. Hợp tình hợp lý hợp pháp. Cha, thật sự là quá cao tay. Con đi chọn ngay mấy anh em tâm địa độc ác, ra tay tàn nhẫn để áp giải. Khoan đã, vạn nhất đối phương dùng biện pháp mạnh thì mấy đứa phế vật các người không đủ để nhìn đâu. Mày đi một chuyến đến tứ hợp viện ngay trong đêm, tìm mụ già Long Lạo Thái Thái kia. Tìm mụ già điếc đó làm gì ạ? Dịch Trung Hải vẫn chỉ là một kẻ hèn nhát thôi. Long Lạo Thái Thái mới là định hải thần châm của cái viện đó. Mụ ta có quan hệ không hề đơn giản với nhà máy Trường Dương của nhà máy thép.
Mày nói với mụ ta để ngăn thằng danh con La Tu quay lại viện báo thù. Hãy để mụ ta ra mặt, nhờ nhà máy trưởng Dương điều động một đội tinh nhuệ của khoa bảo vệ. Tất cả cải trang thành dân thường, bí mật giám sát chặt chẽ dọc đường đi. Chỉ cần La Tu dám có ý đồ gì, hoặc có kẻ nào dám cướp đường, lập tức thi hành công lý tại chỗ, rõ chưa? Con đảm bảo sẽ làm thật đẹp chuyện này. Nhất định để thằng nhãi này ra đi không toàn thây. Lão cáo già, nếu ông đã muốn tụ tập đầy đủ đám cầm thú ở tứ hợp viện và khoa bảo vệ lại một chỗ, thì chuyến diễu hành ngày mai, ta sẽ ban cho các người một bất ngờ lớn. Lão sở trưởng đích thân xuống tay thẩm vấn ta. Ta không những không hề răng nửa lời, thậm chí còn cố tình khiêu khích. Thấy vậy, lão sở trưởng quyết định đưa ta đến mỏ than Tây Bắc để trừ hậu họa. Trước khi đi còn đặc biệt dặn dò đội trưởng Trương đi tìm Long lão thái thái ở tứ hợp viện. Lão thái thái, lão Dịch, sáng sớm mai, thằng nhãi La Tu đó sẽ bị áp giải diễu phố, cuối cùng ném vào hầm than đen ở Tây Sơn. Đây là đặc cách của sở làm đề, lập uy cho đại viện các người đấy. Tốt quá, cảm ơn cán bộ Trương, cảm ơn tổ chức. Lần này thằng nhãi đó triệt để không ngóc đầu lên được rồi. Tuyệt quá, phải như thế chứ. Diêu phố cải tạo, để tất cả mọi người thấy đối đầu với đại viện. Làm bại hoại phong khí sẽ có kết cục ra sao? Xem sau này còn ai dám không phục tùng quản chế nữa. Lúc này đội trưởng Trương thấy bộ mặt đắc ý của Long Lão Thái và Dịch Trung Hải, trong mắt lóe lên một tia tham lam, nên vờ vịt nói, nhưng nói đi cũng phải nói lại. Chuyện này rủi ro không nhỏ đâu. Thằng nhãi La Tu đó bên ngoài có người, việc áp giải. Trên đường nếu xảy ra sơ suất gì, thì ai gánh nổi trách nhiệm này? Vậy phải làm sao bây giờ? Cán bộ Trương, ông cho chúng tôi xin ý kiến với. Phải nhờ nhà máy trưởng Dương điều vài cán bộ nòng cốt khoa bảo vệ, mặc thường phục đi theo, bí mật hộ tống dọc đường. Ngoài ra, anh em thức đêm tăng ca làm việc này cũng cần phải có chút bồi dưỡng chứ nhỉ? Ông cũng biết kinh phí của sở eo hẹp lắm. Cán bộ Trương, ông xem chuyện này khó xử quá. Trong viện vừa gặp nạn xong, nhà nào cũng khốn đốn. Thực sự là không đào đâu ra tiền dư nữa rồi. Dịch Trung Hải, ông đang giả vờ giả vịt với tôi đấy à? Chính các người cầu xin tôi xử lý nó. Bây giờ đường đã trải sẵn rồi, các người lại muốn ngồi mát ăn bát vàng sao? Không chi tiền vất vả cũng được thôi. Ngày mai tôi sẽ thả thằng nhãi đó ra, để nó về viện chơi đùa với các người. Nói xong đội trưởng Trương đứng dậy định đi. Dịch Trung Hải hốt hoảng, quay đầu nhìn về phía Long Lão Thái. Long Lão Thái vội vàng an ủi, cán bộ Trương. Cán bộ Trương bớt giận. Chúng tôi sẽ đưa mà. Sớm dứt khoát như vậy có phải xong rồi không? Yên tâm đi, đã nhận tiền của người ta thì sẽ giúp người ta giải trừ tai ương. Ngày mai hãy đợi xem kịch hay đi. Ngày thứ hai, nhiệm vụ áp giải bắt đầu. Đội trưởng Trương dẫn đội đi phía trước ở một góc đường. Dịch Trung Hải, Lưu Hải Trung và những người khác đang đứng xem. Bên cạnh còn có người của khoa bảo vệ mặc thường phục đi theo. Ta thì thản nhiên bước đi với vẻ mặt thoải mái. Vài giờ sau, chúng ta đến cửa hầm mỏ than. Tại lối vào, lão sở trưởng và nhà máy trưởng Dương thấy chúng ta đến nơi an toàn, vẻ mặt không mấy vui vẻ. Lão Nghiêm, ông nói thật cho tôi biết đi, đây chính là tình huống đặc biệt mà ông nói sao? Tôi đã điều động người của khoa bảo vệ xứng thép chỉ để áp giải mấy tên tội phạm cải tạo này thôi sao? Ông đang đùa giỡn tôi đấy à? Lão Dương, vất vả rồi. Là do chúng tôi quá thận trọng thôi. Không ngờ kẻ địch lại gian xảo như vậy, không mắc bẫy. Sở trưởng, nhà máy trưởng Dương, đội ngũ đã được đưa đến an toàn rồi. Suốt dọc đường không xảy ra sơ suất gì, an toàn. Thứ ta cần không phải là an toàn. Thứ ta muốn là La Tu phải biến mất. Muốn ta biến mất sao? Ngay bây giờ ta sẽ khiến các người cảm thấy tuyệt vọng. Nói xong, đám quạ nhả ra những đốm lửa bay về phía hầm mỏ than. Ta chậm rãi đi phía sau đội ngũ, trong lòng thầm nghĩ. Hầm mỏ rung chuyển, tức thì vang lên tiếng gào thét, cứu tôi với, cứu mạng với. Đội trưởng Trương thấy dụng cụ bị gãy lìa, sợ hãi đến mức ngã bệt xuống đất. Đầu óc bị đội trưởng già trống rỗng, lẩm bẩm, tiêu rồi, sao lại thành ra thế này? Ngay lúc đó, điện thoại của lão sở trưởng vang lên. Hello, lão trưởng, nhà ông vừa bị nổ khí gassy, cả gia đình đều mất hết rồi. Nghe xong câu này, lão sở trưởng phun ra một ngụm xì dâu, rồi ngất đi. Ngay sau đó, xung quanh ta trào dâng một lượng lớn năng lượng sát khí. Tinh, chúc mừng ký chủ mở khóa thần thông. Hô Thiên, Tinh, chúc mừng ký chủ mở khóa thần thông phục thị. Cộng thêm lửa hỏa hoạn, những cái giá đắt đỏ này khiến lão sở trưởng nôn ra xì dâu ngã gục tại chỗ. Cuối cùng quân đội đã đến hiện trường cứu hộ. Toàn bộ nghe lệnh, phong tỏa hiện trường, kiểm soát thống nhất tất cả nhân sự. Một con ruồi cũng không được để lọt ra ngoài. Nghe vậy, vị hiệu trưởng già vì muốn tự bảo vệ đã hét lớn, báo cáo thủ trưởng. Có tình huống trọng đại cần báo cáo. Là quản đốc Lý,
Hắn ta cấu kết với đặc vụ địch, cố ý báo thù gây ra vụ nổ hầm mỏ này. Mày nói bậy. Rõ ràng là ông mượn 800 người của khoa bảo vệ sừng thép, cứ đòi làm cái trò diễu hành gì đó. Đến nước này rồi mà mày còn dám xào quyệt chối tội sao? Thủ trưởng, tôi dùng tính mạng đảm bảo. Xin tổ chức hãy đưa tôi cùng con rể tôi đi cách ly điều tra cùng nhau. Chỉ cầu mong bảo toàn đại cục. Về vấn đề của sở trưởng Nghiêm ông, tự nhiên sẽ có chuyên án tổ chức làm việc. Người đâu? Đưa tất cả những người liên quan đến bệnh viện quân y. Giám sát chặt chẽ. Rõ, thưa cấp trên. Sau đó, tất cả nhân sự được đưa đến bệnh viện quân y. Đến bệnh viện, khi ta đang cảm nhận sức mạnh mới của thần thông, ta phát hiện trong tứ hợp viện có hai bóng dáng quen thuộc. Lợi dụng bóng đêm, âm thầm nện ra ngoài. Bây giờ xảy ra chuyện lớn như vậy, chúng ta không mua vé thì có chạy thoát được không? Cầm miệng, không chạy thì đợi La Tu cái thằng mắt lửa đó đến đòi mạng à? Treo tường cũng phải đi, đi nhờ xe chở hàng cũng được. Nhìn thấy hai anh em nhà họ Lưu định bỏ trốn trong đêm, ta lập tức dùng phân thân đuổi theo. Hai người anh em định đi đâu vậy? La, ông nội La tha mạng. Chúng tôi đứng dậy ngay, nhà cửa trả lại cho anh hết. Đừng tác động chúng tôi. Chiếm nhà của ta mà còn muốn rút lui an toàn sao? Xuống dưới mà tạ tội với em gái ta đi. Lão Lưu, nén đau thương. Quang Tề, Quang Thiên ơi, con của tôi ơi. Là La Tu, chắc chắn là hắn. Chính hắn đã xử lý con trai tôi. Vương chủ nhiệm, các đồng chí công an mau đi bắt hắn đi. Hãy xử bắn hắn. Xử bắn đi. Lão Lưu, ông bình tĩnh lại đi. Hai con trai ông bị đánh gãy chân. Mất rồi, ai nhìn vào cũng thấy là bị tác động. Các người định bao che cho thằng nhãi danh đó sao? Bao che cho bệnh viện Hồng Tinh. Hiện tại đang có một đại đội quân dã chiến đóng quân, canh gác 3 ca liên tục, cả công khai lẫn bí mật. Đến một con chuột cũng không lọt vào được. Công an đã rà soát tất cả bác sĩ y tá. La Tu thậm chí còn chưa từng bước xuống giường bệnh. Hiện trường không có dấu chân người thứ ba. Kết luận sơ bộ là đêm tối đường trơn, vô ý ngã mà ra đi. Ông mà còn dám vu khống một thương binh nặng mà không có bằng chứng, tôi sẽ bắt ông ngay lập tức vì tội gây rối trật tự. Nói xong Lưu Hải Trung không dám hé răng thêm lời nào. Sau khi Vương chủ nhiệm rời đi, mọi người đều trốn biệt trong nhà không dám ra ngoài. Chỉ có Nhất đại gia bí mật đi sang một gian phòng khác. Lão tổ tông, hai thằng nhóc nhà họ Lưu cũng đã xong đời rồi. Đây tuyệt đối là nhắm vào cả viện chúng ta. Người đứng sau La Tu điên rồi. Xong thì cũng đã xong rồi. Ta đã nửa thân người xuống lỗ rồi. Con có thể thay Lưu Hải Trung báo thù được chắc? Lão Thái Thái, tôi không thể mất được. Tôi mà mất thì ai hầu hạ cơm nước cho bà? Trông mong vào mụ giả Trương Thị lau người cho bà sao? Hay trông chờ lão già Diêm Bùn xỉn đút cơm cho bà? Chúng ta mà không nghĩ cách thì người tiếp theo ra đi. Chính là chúng ta đấy. Lao cáo ra họ Nghiêm đó đã ngã ngựa rồi. Đám dân đen chúng ta của thực đấu không lại. Vậy phải làm sao bây giờ? Quỳ xuống, nôn sạch những gì đã ăn vào da. Nôn ra, muộn rồi, đi tìm Vương chủ nhiệm. Tìm Vương chủ nhiệm sao? Ông ta ngày nào cũng tỏ vẻ đại nghĩa lẫm nhiên. Hồi đó những tờ biên bản tịch thu nhà họ La, giấy chứng nhận chiếm dụng phòng, tờ nào mà chẳng có chữ ký và dấu triện của ông ta. Hãy kéo ông ta xuống nước cùng. Chỉ cần phóng hỏa đốt đến chỗ ông ta, để ta xem kẻ đứng sau La Tu có dám đối đầu trực diện với người đứng sau bọn họ không. Vương chủ nhiệm, nghe nói những chuyện xảy ra gần đây đều là do La Tu giở trò ma quái. Ông là chủ nhiệm đường phố của chúng tôi, trước đây cũng đã giúp chúng tôi xử lý chuyện nhà họ La. Lần này ông nhất định phải giúp chúng tôi đưa ra quyết định đấy. Lão Thái Thái, bà đừng có tin vào những lời đồn thổi. La Tu đang bị giám sát chặt chẽ ở bệnh viện cơ mà. Nhưng dạo gần đây lòng chúng tôi cứ thấy không yên. Hy vọng ông có thể giúp đỡ một tay. Đi bệnh viện xem sao. Sẵn tiện hòa giải, nói lời nhẹ nhàng chút. Vương chủ nhiệm suy nghĩ một lát. Việc này nếu làm tốt, vừa có thể nhận được không ít lợi ích, mà nói không chừng còn lập được công để thăng chức. Làm không tốt cũng chẳng mất mát gì, biết đâu lại vớt vát được chút màu mỡ. Thế là mở lời, tôi sẽ cố gắng hết sức. Các người cũng biết hiện giờ quản lý nghiêm ngặt, không nhất thiết là sẽ hoàn thành được. Cứ về trước trò tin tôi. Chỗ Lão Thái Thái. Vương chủ nhiệm đứng dậy đi đến bệnh viện ngay. Đồng chí Tiểu La, tôi thay mặt tổ chức đến thăm cậu. Tiểu La, mong cậu hãy chấn chỉnh thái độ. Nhà cậu gặp phải chuyện bất hạnh. Tâm trạng đó chúng tôi có thể hiểu được, nhưng hiện tại là xã hội mới, nói đến là phải cải tạo. Cải tạo? Vương chủ nhiệm muốn cải tạo thế nào? Ngốc trụ bị cậu đánh tàn phế rồi. Đây là mâu thuẫn nội bộ trong nhân dân. Chỉ cần cậu đưa ra bồi thường thành ý, tôi có thể giúp cậu lấy được giấy bãi nại.
Bồi thường thế nào? 5 gian nhà của nhà cậu, còn cả tiền tiết kiệm của bố mẹ cậu, sang tên cho Hà Vũ Trụ để gắn nợ. Còn cậu thì quay về Tây Bắc tiếp tục trấn giữ biên cương, xóa bỏ mọi nợ nần. Cả nhà đều vui. 5 gian nhà và tiền tiết kiệm để bồi thường cho kẻ suýt chút nữa tác động tôi ra đi. Kẻ thù sao? Vương chủ nhiệm, tiếng bản tính của ông vang đến tận mặt tôi rồi đấy. Cậu còn trẻ, cần nhà cửa làm gì? Đây là tổ chức đang cứu cậu. Ngoài ra hãy khai ra đồng bọn nổ mình cảnh sát mỏ. Nếu không cậu chính là câu kết với đặc vụ. Chỉ có đường đăng xuất thôi. Đồng bọn, tôi bị áp giải từ đồn công an đến mỏ than, đến một con chuột còn chưa bắt được. Lấy đâu ra đồng bọn? Vương chủ nhiệm, bố mẹ tôi là công nhân tiên tiến, vừa nắm được bằng chứng tham ông thép thì bị đâm mất mạng vì tai nạn. Em gái tôi mới 15 tuổi đã bị đưa xuống phương Nam, bị làm nhục đến héo úa. Lúc đó tổ chức của ông ở đâu? Ông đang nói bậy bạ gì đó? Tôi nói bậy. Dịch Trung Hải chiếm đoạt tài sản nhà tôi là do ông đóng dấu. Lưu Hải Trung chiếm đoạt tiền tiết kiệm nhà tôi là do ông ký tên. Miệng ông lúc nào cũng nói vì tổ chức, thực chất là kẻ khoác lốt người. Loài kền kền hút cạn giọt xì dầu cuối cùng của mẹ góa con tôi. La Tu, cậu thật sắc sược. Ta còn có thể sắc sược hơn nữa đấy. Vương chủ nhiệm, ban đêm đi ngủ hãy cẩn thận kẻo bố mẹ ta đứng ở đầu giường ông đấy. Câm miệng, cậu cứ đợi đấy cho tôi. Tối nay tôi sẽ viết hồ sơ tống cậu đến trại cải tạo, phạt cậu 20 năm. Viết hồ sơ, để xem ông có mạng mà viết không, có mạng gửi đi hay không nữa. Phân thân. Thằng danh con không biết điều, dám đe dọa cả tôi. Xem tôi có kiện cậu một vố không. Vương chủ nhiệm, thằng danh đó nói sao rồi? Chỉ có đường đăng xuất thôi. Lão Dịch, ông trông chừng người trong viện cho tôi. Đừng để họ ăn nói lung tung. Tôi sẽ tố cáo đích danh ngay bây giờ, để hắn cả đời này mục nát ở bãi sa mạc Tây Bắc. Vương chủ nhiệm, vạn nhất sau lưng hắn thực sự có người thì sao? Có người, có cái con khỉ. Con dấu công trong tay tôi mới là lớn nhất ở ngõ Nam Loa Cổ này. Tôi chính là quy tắc. Được rồi, nếu không còn chuyện gì khác, ông về đi, tôi còn phải viết hồ sơ. Hừ, lão già vô dụng. Thằng danh nhà họ La, xem tao xử lý mày thế nào. Để xem ông xử lý ta thế nào. Sao mà lạnh thế này, ai đó? Sợi dây thừng này chẳng phải ở trong gian nhà bên sao? Sợi dây này có vừa vặn không? Á, La Tu, cậu dám vượt ngục sao? Cậu đây là mưu hại cán bộ. Bố mẹ ta đã ra đi thế nào? Tôi là chủ nhiệm, cậu không dám tác động tôi đâu. Để tôi đi tự thú. Tôi sẽ giữ mạng cho cậu. Thật lắm lời, loại người như ông, tốt nhất là xuống dưới kia mà nói chuyện với bố mẹ ta đi. Phim, chúc mừng chủ nhân nhận được lượng lớn năng lượng sát khí. Sắp sửa mở khóa thần thông, ẩn hình. Không ngờ lão Vương chủ nhiệm này lại có năng lượng sát khí lớn như vậy. Lượng sát khí tạo ra thậm chí còn nhiều hơn cả 7 tên tù nhân cộng lại. Vậy lão sở trưởng chẳng phải còn nhiều hơn sao? Lão già kia, đã đến lúc ông lên đường rồi. Một tập xem không đã. Trong video đính đầu trang chủ vẫn còn vài tập nữa.